Năm 2010, có một diễn đàn dành cho người hâm mộ Buffy the Vampire Slayer tên là The Bloody Board. Diễn đàn này dường như đã hoạt động rất sôi nổi trong nhiều năm, với các bài đăng có từ năm 2000 này bu. Jamie Marsters, một biệt danh dựa trên tên của diễn viên James Marsters trong chương trình, điều hành diễn đàn này với hơn 40.000 bài viết. Mọi thứ dường như ổn phải không? Tuy nhiên, mọi thứ trở nên kỳ lạ khi bạn nhận ra rằng diễn đàn chỉ có duy nhất một thành viên hoạt động, đó là chính Jamie Marsters. Tất cả các cuộc trò chuyện chỉ là cô ấy tự nói chuyện với chính mình, với các chủ đề từ buổi gặp gỡ người hâm mộ đến lịch trình của chương trình. Điều kỳ lạ là theo tính toán, để theo kịp số lượng bài đăng trên diễn đàn, Jamie phải đăng bài mỗi 82 phút, 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần, trong suốt 6 năm, hoàn toàn một mình. Bất kể động cơ của cô ấy là gì, điều này thật sự kỳ quặc. Các lý thuyết đã được đưa ra rằng Jamie là một người hâm mộ cuồng nhiệt, trong khi những người khác tin rằng toàn bộ diễn đàn này do một bot điều hành. Điều này dẫn đến một điểm khác. Thật không may, vào tháng 10 năm 2010, một bài viết có tên 7 nơi vô tình rùng rợn nhất trên Internet được đăng trên trang web Cracked. Và như bạn có thể đoán, diễn đàn này đã nằm trong danh sách đó. Sau đó, diễn đàn bị tấn công bởi một lượng lớn người dùng, đăng tải những nội dung thô tục, khiêu dâm và các nội dung không liên quan khác. Ước tính có khoảng 36.753 người đã tràn vào diễn đàn chỉ trong vòng 24 giờ. Sau khi đăng nhập và bị bất ngờ bởi vô số bài đăng, Jamie đã quyết định đóng cửa diễn đàn, đẩy nó vào quên lãng trên Internet. Hóa ra, Jamie đã sử dụng diễn đàn này như một trung tâm tin tức cho chương trình để cô có thể theo dõi các bài viết về các cuộc gặp gỡ và hội nghị. Nhưng câu hỏi đặt ra là, bạn phải là người hâm mộ lớn đến mức nào để đăng 40.000 bài viết cho chính mình? Vào tháng 7 năm ngoái, một bài đăng trên Facebook được tạo bởi người dùng tên Kiana, người cho biết đã gặp phải những điều kỳ lạ trong một thời gian. Cô ấy kể rằng khoảng 3 năm trước, cô đã chụp một bức ảnh và nhận ra có một khuôn mặt trong nền. Mọi người nói đó là em nhỏ của cô hoặc ai đó khác ở nhà, nhưng không phải vậy. Dù có là ai, cô ấy đã sử dụng đèn flash mặt trước, và với những người da tối như cô ấy và anh trai, họ sẽ không hiện lên trong bóng tối khi sử dụng đèn flash mặt trước. Dù mọi người nghĩ rằng cô ấy nói dối, nhưng thực tế không phải vậy. Những điều nhỏ nhặt đã xảy ra, như đèn tắt khi cô biết rõ là đã bật chúng, hoặc những vật thể di chuyển ngay trước mắt cô. Cô cố gắng bỏ qua chúng, nhưng tối đó, khi cô đang quay một video dễ thương về việc vuốt ve con mèo của mình, thì con mèo bỗng nhiên nhảy lên. Bức ảnh mà cô nhắc đến là đây. Nếu bạn không thấy được điều cô ấy đang nói, tôi đã làm rõ nó cho bạn. Còn đây là video mà cô ấy đã quay. Bất kể bạn nghĩ gì về điều này, sự quyết định nằm ở bạn. Và hãy cho tôi biết ở dưới phần bình luận nhé. Năm 1978, một phi công người Úc tên Fred Valentich đã bay qua eo biển Bass ở Úc và biến mất trong hoàn cảnh bí ẩn. Fred có chứng chỉ bay với hơn 150 giờ bay và là một người rất yêu thích UFO. Anh thực hiện một chuyến bay huấn luyện ban đêm dài 125 dặm qua eo biển Bass vào ngày 21 tháng 10 năm 1978. Giữa chừng chuyến bay, anh đã liên lạc với kiểm soát không lưu về một chiếc máy bay đang đi cùng anh. Anh cho biết chiếc máy bay này bay cách anh khoảng 1.000 feet và dường như đang trêu chọc anh. Phần đáng sợ là những lời cuối cùng của anh trong cuộc truyền tin. Đó không phải là một chiếc máy bay. Một phiên bản tái hiện của bản ghi chuyến bay như sau. Valentich, đây là Delta Sierra Juliet, có bất kỳ chuyến bay nào dưới 5.000 feet không? Melbourne, không có chuyến bay nào được biết đến. Dường như có một chiếc máy bay lớn dưới 5.000 feet. Loại máy bay gì? Tôi không thể khẳng định. Nó có 4 đèn sáng, dường như là đèn hạ cánh. Dường như nó đứng yên, vật đó chỉ bay vòng quanh phía trên tôi. Nó có đèn xanh và trông giống như kim loại, như thể nó sáng bóng ở bên ngoài. Chiếc máy bay kỳ lạ đó đang bay trên đầu tôi một lần nữa. Nó bay lơ lửng và không phải là một chiếc máy bay.
Nhiều lý thuyết đã được đưa ra về những gì mà Fred thực sự nhìn thấy. Những lý thuyết này dao động từ việc anh nhìn thấy một UFO thật sự đến khả năng Fred bị mất phương hướng và bay ngược. Điều này có vẻ rất có khả năng khi xét đến việc vụ việc xảy ra vào ban đêm. Anh có thể đã nhìn lên đèn của chính mình khi chúng phản chiếu trên mặt nước, nhưng điều khiến tôi cảm thấy khó chịu là anh ta đã tuyên bố rằng nó bay phía trước và phía sau anh ta, và những đèn mà anh ta thấy có màu xanh lá cây, trong khi máy bay của anh ta không có đèn xanh nào cả. Toàn bộ sự việc này rất hấp dẫn, nhưng đến nay vẫn chưa có lời giải thích rõ ràng. No, in traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to be like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? No known aircraft in the vicinity. Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it, it has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. Năm 2014, người mẫu kiêm nhà thiết kế thời trang Lauren Scott được phát hiện đã chết trong căn hộ của cô ở New York. Cô đã tự tử bằng cách treo cổ bằng một chiếc dây satin tự chế. Trong khi cái chết này là bi kịch, những sự việc diễn ra sau đó lại càng đáng sợ hơn. Lauren được biết đến với việc lên lịch các bài đăng trên Facebook và Twitter cho khán giả của cô. Sau khi cái chết của cô được xác nhận, các tài khoản của cô vẫn tiếp tục gửi các cập nhật và đội ngũ PR của cô đã không làm gì để ngăn chặn điều này trước khi có bất kỳ phản ứng tiêu cực nào. Phần kỳ lạ nhất của câu chuyện là bài đăng trên Facebook được lên lịch của cô. Vài giờ sau khi thi thể của cô được phát hiện, một hình ảnh được đăng lên trang của cô cho thấy những chiếc váy treo trên một cây. Hình ảnh này khiến nhiều người choáng váng và cũng khiến họ tin rằng đây là một trò lừa bịp về cái chết của một người nổi tiếng. Tuy nhiên, không phải vậy. Đây là sự thật và hình ảnh mà cô đã lên lịch để đăng tải trong hoàn cảnh này thật sự rùng rợn. Có một kênh tên là Human Being 15, chỉ có một video được tải lên cho đến nay. Trong video dài 9 phút này, bạn sẽ thấy một người bình thường đang lục lọi một số sổ tay và đồ đạc cũ. Mọi thứ bắt đầu trở nên kỳ lạ khi bạn nhận ra điều mà kênh này đang cố gắng truyền tải. Hãy xem bạn có thể phát hiện điều gì khác lạ trước khi chúng ta tiếp tục. Như chúng ta đã thấy, khoảng 2 phút vào video, máy quay lia qua một tấm áp phích ghi dòng chữ Mr. Diddy, tất cả công việc khó khăn mà tôi đã làm cho bạn. Điều tương tự cũng xảy ra ở phút thứ 3 và giây. Chúng ta sau đó được thấy hàng trăm cuốn sổ khác mà người này đã tích trữ trong một căn phòng. Khoảng 6 phút và giây thứ 20 video, cuối cùng chúng ta được thấy bên trong một trong những cuốn sổ. Đó là các cụm từ xin ngài Diddy, xin hãy trả lời, và anh Diddy, xin hãy chấp nhận, lặp đi lặp lại nhiều lần. Human Being 15 sau đó tiếp tục cho chúng ta thấy nhiều sổ tay tích trữ hơn trước khi video kết thúc. Được cho là video này được tải lại từ một kênh trước đây có tên là Human Being 151. Người tạo ra kênh này được biết đến với tên là Insomniac và đã có hơn 1.000 video thể hiện hành vi tương tự. Các tiêu đề video của anh ta từ Diddy, xin hãy đọc điều này, đến Diddy TV Official. Thậm chí có một số video có lời bài hát trong tiêu đề, có lẽ để thu hút sự chú ý của anh. Theo trang web Cracked, nơi mà chúng tôi đã đề cập trước đó, kênh của Human Being 1551 bắt đầu với sự điên rồ từ video đầu tiên và càng ngày càng tồi tệ. Dù kênh gốc đã bị xóa từ lâu, ít nhất chúng ta có bản tải lại này để biết về loại người mà Human Being thực sự sẽ trở thành. Rõ ràng người này có một ám ảnh vô cùng lớn với nghệ sĩ hip-hop P. Diddy. Tại sao lại là anh ta trong số tất cả mọi người?
Tôi thật sự không thể nói cho bạn biết, nhưng người này rõ ràng muốn được chú ý và đã đi đến cực đoan để thu hút sự chú ý của anh ta theo cách đáng sợ nhất có thể.